Taking the Veil, a short story written by Katherine Mansfield, read for you in both Vietnamese and English. It seemed impossible that anyone should be unhappy on such a beautiful morning. Có vẻ như không thể có ai cảm thấy buồn vào một buổi sáng đẹp như thế này. Nobody was, decided Edna, except herself. Edna quyết định rằng không ai buồn, ngoài trừ chính cô. The windows were flung wide in the houses. Cửa sổ trong các ngôi nhà được mở toang. From within there came the sound of pianos. Little hands chased after each other and ran away from each other, practicing scales. Từ bên trong vang lên tiếng đàn piano, những bàn tay nhỏ đuổi bắt nhau và chạy trốn, luyện tập các âm giai. The trees fluttered in the sunny gardens, all bright with spring flowers. Những tán cây rung sinh trong các khu vườn đầy nắng, rực rỡ với sắc hoa mùa xuân. Street boys whistled. A little dog barked. People passed by, walking so lightly, so swiftly, they looked as though they wanted to break into a run. Các cậu bé trên phố huýt sáo, một chú chó nhỏ sủa, người qua lại bước chân nhẹ nhàng, nhanh nhẹn, trông như thể họ muốn chạy thật nhanh. Now she actually saw in the distance a parasol, peach-colored, the first parasol of the year. Giờ đây, cô thực sự nhìn thấy từ xa một chiếc dù màu đao, chiếc dù đầu tiên của năm. Perhaps even Edna did not look quite as unhappy as she felt. Có lẽ ngay cả Edna cũng không trông buồn bã như cảm giác của cô. It is not easy to look tragic at 18, when you are extremely pretty, with the cheeks and lips and shining eyes of perfect health. Thật khó để trông bi thảm ở tuổi 18 khi bạn cực kỳ xinh đẹp, với đôi má hồng, đôi môi mềm và đôi mắt sáng biểu lộ sức khỏe hoàn hảo. Above all, when you are wearing a French blue frock and your new spring hat trimmed with cornflowers. Nhất là khi bạn đang mặc một chiếc váy xanh kiểu Pháp và đôi chiếc mũ mùa xuân mới viền hoa ngô. True, she carried under her arm a book bound in horrid black leather. Đúng là cô mang dưới cánh tay một cuốn sách bọc bằng da đen xấu xí. Perhaps the book provided a gloomy note, but only by accident. It was the ordinary library binding. Có lẽ cuốn sách mang lại chút u ám, nhưng chỉ là tình cờ thôi, đó chỉ là bìa sách thư viện bình thường. For Edna had made going to the library an excuse for getting out of the house to think, to realize what had happened, to decide somehow what was to be done now. Edna đã lấy cớ đến thư viện để ra khỏi nhà suy nghĩ, nhận ra chuyện gì đã xảy ra và quyết định xem bây giờ phải làm gì. An awful thing had happened. Một chuyện kinh khủng đã xảy ra. Quite suddenly, at the theater last night, when she and Jimmy were seated side by side in the dress circle, without a moment's warning. In fact, she had just finished a chocolate almond and passed the box to him again. She had fallen in love with an actor. Bất ngờ, vào tối qua tại nhà hát, khi cô và Jimmy ngồi cạnh nhau ở hàng ghế trung tâm mà không có chút báo trước nào, thực ra, cô vừa ăn xong một viên hạnh nhân sô-cô-la và đưa lại hộp cho anh, cô đã phải lòng một diễn viên. But fallen in love. Nhưng phải lòng. The feeling was unlike anything she had ever imagined before. Cảm giác này không giống bất cứ điều gì cô từng tưởng tượng trước đây. It wasn't in the least pleasant. Nó không hề dễ chịu chút nào. It was hardly thrilling. Cũng không mấy hồi hộp. Unless you can call the most dreadful sensation of hopeless misery, despair, agony, and wretchedness thrilling. Trừ khi bạn gọi cảm giác kinh khủng nhất của sự tuyệt vọng, đau đớn và bất hạnh là hồi hộp. Combined with the certainty that if that actor met her on the pavement after, while Jimmy was fetching their cab, she would follow him to the ends of the earth, at a nod, at a sign, without giving another thought to Jimmy or her father and mother, or her happy home and countless friends again. Và cùng với sự chắc chắn rằng nữ diễn viên đó gặp cô trên vỉa hè sau buổi diễn, khi Jimmy đi lấy xe ngựa, cô sẽ theo anh ta đến tận cùng thế giới, chỉ cần một cái gật đầu hay một dấu hiệu, mà không cần suy nghĩ thêm về Jimmy, cha mẹ cô, ngôi nhà hạnh phúc hay vô số bạn bè của mình nữa. The play had begun fairly cheerfully. Vở kịch đã bắt đầu khá vui vẻ. That was at the chocolate almond stage. Đó là vào giai đoạn ăn hạnh nhân sô-cô-la. Then the hero had gone blind. Rồi nhân vật chính đã bị mù. Terrible moment. Khoảnh khắc khủng khiếp.
Edna had cried so much she had to borrow Jimmy's folded, smooth-feeling handkerchief as well. Edna đã khóc rất nhiều đến mức cô phải mượn cả chiếc khăn tay mềm mại, gấp gọn của Jimmy. Not that crying mattered. Không phải khóc có gì quan trọng. Whole rows were in tears. Cả hàng ghế đều khóc. Even the men blew their noses with a loud trumpeting noise and tried to peer at the program instead of looking at the stage. Thậm chí các quý ông còn xì mũi thật to và cố gắng nhìn vào chương trình thay vì nhìn lên sân khấu. Jimmy, most mercifully dry-eyed, for what would she have done without his handkerchief, squeezed her free hand and whispered, "Cheer up, darling girl." Jimmy, may mắn là không rơi giọt nước mắt nào, vì cô sẽ làm sao nếu không có khăn tay của anh, đã nắm lấy tay cô và thì thầm, "Vui lên nào, cô gái yêu dấu." And it was then she had taken a last chocolate almond to please him and passed the box again. Và rồi cô đã lấy thêm một viên hạnh nhân sô-cô-la cuối cùng để làm anh vui và đưa lại hộp cho anh. Then, there had been that ghastly scene with the hero alone on the stage in a deserted room at twilight, with a band playing outside and the sound of cheering coming from the street. Rồi đến cảnh khủng khiếp đó, khi nhân vật chính đứng một mình trên sân khấu trong căn phòng hoang vắng lúc hoàng hôn, với ban nhạc đang chơi bên ngoài và tiếng reo hò vang lên từ đường phố. He had tried, how painfully, how pitifully, to grope his way to the window. Anh ta đã cố gắng, một cách đau đớn, tội nghiệp, tìm đường đến cửa sổ. He had succeeded at last. Cuối cùng anh đã thành công. There he stood holding the curtain while one beam of light, just one beam, shone full on his raised, sightless face, and the band faded away into the distance. Anh đứng đó, giữ lấy tấm rèm khi một tia sáng duy nhất chiếu vào khuôn mặt không còn nhìn thấy của anh, và tiếng nhạc dần tan biến vào khoảng xa. It was absolutely, it was simply, in fact, from that moment Edna knew that life could never be the same. Đó là, thực sự, nó hoàn toàn, điều tuyệt đối nhất, nó chỉ đơn giản là, thực tế. Từ giây phút đó Edna biết rằng cuộc sống sẽ không bao giờ còn như trước. She drew her hand away from Jimmy's, leaned back, and shut the chocolate box forever. Cô rút tay khỏi tay Jimmy, ngả người ra sau và đóng hộp sô-cô-la lại mãi mãi. This at last was love. Cuối cùng, đây chính là tình yêu. Edna and Jimmy were engaged. Edna và Jimmy đã đính hôn. She had had her hair up for a year and a half. They had been publicly engaged for a year. Cô đã để tóc kiểu trưởng thành trong 1 năm rưỡi. Họ đã công khai đính hôn được 1 năm. But they had known they were going to marry each other, ever, since they walked in the botanical gardens with their nurses, and sat on the grass with a wine biscuit and a piece of barley sugar each for their tea. Nhưng họ đã biết mình sẽ kết hôn với nhau từ khi cùng đi dạo trong vườn bách thảo với bảo mẫu của họ và ngồi trên cỏ, mỗi người với một chiếc bánh quy dư và một miếng kẹo lúa mạch cho buổi trà. It was so much an accepted thing that Edna had worn a wonderfully good imitation of an engagement ring out of a cracker all the time she was at school. Điều đó được chấp nhận đến mức Edna đã đeo một chiếc nhẫn đính hôn giả tuyệt đẹp lấy từ một chiếc bánh nổ trong suốt thời gian học ở trường. And up till now, they had been devoted to each other. Và cho đến nay, họ đã luôn tận tụy với nhau. But now it was over. Nhưng bây giờ, mọi thứ đã kết thúc. It was so completely over that Edna found it difficult to believe that Jimmy did not realize it too. Mọi thứ đã kết thúc hoàn toàn đến mức Edna khó có thể tin rằng Jimmy cũng không nhận ra. Điều đó. She smiled wisely, sadly, as she turned into the gardens of the convent of the Sacred Heart and mounted the path that led through them to Hill Street. Cô cười nhẹ, đầy khôn ngoan và buồn bã, khi rẽ vào khu vườn của tu viện Thánh Tâm và bước lên con đường dẫn qua đó đến Hill Street. How much better to know it now than to wait until after they were married. Thật tốt hơn nhiều khi biết điều đó ngay bây giờ hơn là đợi đến khi họ đã kết hôn. Now it was possible that Jimmy would get over it. Bây giờ có thể Jimmy sẽ vượt qua được. No, it was no use deceiving herself. He would never get over it. Không, chẳng ích gì khi tự lừa dối bản thân, anh ấy sẽ không bao giờ vượt qua được. His life was wrecked, was ruined. That was inevitable. Cuộc đời anh ấy đã sụp đổ, đã tan vỡ, điều đó là không thể tránh khỏi.
but he was young. Nhưng anh ấy còn trẻ. Time, people said, time might make just a little difference. Người ta nói rằng, thời gian có thể tạo ra chỉ một chút khác biệt. In 40 years, when he was an old man, he might be able to think of her calmly, perhaps. Trong 40 năm nữa, khi anh ấy đã là một ông già, có lẽ anh ấy sẽ có thể nghĩ về cô một cách bình thản, có thể. But she, what did the future hold for her? Nhưng còn cô thì sao? Tương lai sẽ mang lại điều gì cho cô? Edna had reached the top of the path. Edna đã đến đỉnh của con đường. There under a new leaf tree, hung with little bunches of white flowers, she sat down on a green bench and looked over the convent flower beds. Dưới gốc cây mới mọc lá, che những chùm hoa trắng nhỏ, cô ngồi xuống trên một băng ghế màu xanh và nhìn ra các luống hoa của tu viện. In the one nearest to her there grew tender stalks, with a border of blue, shell-like pansies, with at one corner a clump of creamy freesias, their light spears of green crisscrossed over the flowers. Ở luống hoa gần cô nhất có những cây phơ lóc non, viền quanh bằng những bông panse xanh lam giống như vỏ sọ, và ở một góc là một bụi hoa lan freesiat màu kem, những ngọn lá xanh nhạt giao nhau trên những bông hoa. The convent pigeons were tumbling high in the air, and she could hear the voice of Sister Agnes, who was giving a singing lesson. Những chú bồ câu của tu viện đang bay lượn cao trên bầu trời, và cô có thể nghe thấy giọng của Sir Andre đang dạy hát. Ami sounded the deep tones of a nun, and Ami, they were echoed. Ame, giọng trầm của nữ tu vang lên, và Ame, tiếng vang đáp lại. If she did not marry Jimmy, of course she would marry nobody. Nếu cô không cưới Jimmy, tất nhiên cô sẽ không cưới ai cả. The man she was in love with, the famous actor, Edna had far too much common sense not to realize that would never be. Người mà cô yêu, diễn viên nổi tiếng đó, Edna quá hiểu chuyện để không nhận ra rằng điều đó sẽ không bao giờ xảy ra. It was very odd. Thật kỳ lạ. She didn't even want it to be. Cô thậm chí không muốn điều đó xảy ra. Her love was too intense for that. Tình yêu của cô quá mãnh liệt để điều đó xảy ra. It had to be endured silently. It had to torment her. Cô phải chịu đựng nó trong im lặng. Nó phải dày vò cô. It was, she supposed, simply that kind of love. Cô cho rằng chỉ đơn giản đó là kiểu tình yêu như vậy. But Edna, cried Jimmy, can you never change? Can I never hope again? Nhưng, Edna, Jimmy kêu lên, em không bao giờ thay đổi được sao? Anh không bao giờ có thể hy vọng lại sao? Oh, what sorrow to have to say it. But it must be said. No, Jimmy, I will never change. Ôi, thật đau lòng khi phải nói điều đó, nhưng nó cần phải được nói ra. Không, Jimmy, em sẽ không bao giờ thay đổi. Edna bowed her head, and a little flower fell on her lap, and the voice of Sister Agnes cried suddenly on no, and the echo came on no. Edna cúi đầu xuống, một bông hoa nhỏ rơi vào lòng cô, và giọng của Sir Andre bất ngờ vang lên không, và tiếng vang đáp lại, không. At that moment the future was revealed. Edna saw it all. Vào khoảnh khắc đó, tương lai đã được hé lộ. Edna đã nhìn thấy tất cả. She was astonished. It took her breath away at first. Cô kinh ngạc, ban đầu cô như nín thở. But after all, what could be more natural? She would go into a convent. Nhưng, suy cho cùng, điều gì có thể tự nhiên hơn? Cô sẽ vào tu viện. Her father and mother do everything to dissuade her. In vain. Cha mẹ cô đã làm mọi cách để ngăn cản cô, nhưng vô ích. As for Jimmy, his state of mind hardly bears thinking about. Còn về Jimmy, trạng thái tinh thần của anh gần như không thể tưởng tượng nổi. Why can't they understand? How can they add to her suffering like this? Tại sao họ không thể hiểu? Làm sao họ có thể khiến nỗi đau của cô thêm sâu đậm thế này? The world is cruel, terribly cruel. Thế giới này thật tàn nhẫn, vô cùng tàn nhẫn. After a last scene when she gives away her jewelry and so on to her best friends, she's so calm, they so broken-hearted, into a convent she goes. Sau cảnh cuối cùng khi cô tặng trang sức và những thứ khác cho những người bạn thân nhất, cô thật bình thản, còn họ thì tan nát, cô bước vào tu viện. No, one moment.
The very evening of her going is the actor's last evening at Port Willen. Không, đợi một chút. Tối hôm cô đi cũng là buổi tối cuối cùng của diễn viên đó tại Port Willen. He receives by a strange messenger a box. Anh ta nhận được một chiếc hộp từ một người đưa tin lạ. It is full of white flowers. Chiếc hộp đầy hoa trắng. But there is no name, no card. Nhưng không có tên, không có thiệp. Nothing. Yes, under the roses, wrapped in a white handkerchief, Edna's last photograph with, written underneath, Conco GI. Có, dưới những bông hồng, được bọc trong một chiếc khăn tay trắng, là bức ảnh cuối cùng của Edna, với dòng chữ bên dưới. The world forgetting, by the world forgot. Thế gian lãng quên, bị thế gian quên lãng. Edna sat very still under the trees. She clasped the black book in her fingers as though it were her missile. Edna ngồi rất im dưới những tán cây. Cô nắm cuốn sách đen trong tay như thể đó là sách kinh của mình. She takes the name of Sister Angela. Snip, snip. All her lovely hair is cut off. Cô lấy tên là Sir Angela. Soát, soát. Mái tóc đẹp của cô bị cắt hết. Will she be allowed to send one curl to Jimmy? It is contrived somehow. Cô có được phép gửi một lọn tóc cho Jimmy không? Bằng cách nào đó, cô đã xoay sở được. And in a blue gown with a white headband, Sister Angela goes from the convent to the chapel. From the chapel to the convent with something unearthly in her look, in her sorrowful eyes, and in the gentle smile with which they greet the little children who run to her. Và trong chiếc áo choàng xanh với băng đô trắng, Sir Angela bước từ tu viện đến nhà nguyện, từ nhà nguyện về tu viện với nét gì đó siêu nhiên trong ánh mắt, trong đôi mắt buồn và trong nụ cười dịu dàng mà cô dành cho những đứa trẻ chạy đến bên cô. A saint. She hears it whispered as she paces the chill, wax-smelling corridors. Một vị thánh. Cô nghe tiếng thì thầm khi bước đi dọc các hành lang lạnh lẽo, thoảng mùi sáp nến. A saint. And visitors to the chapel are told of the nun whose voice is heard above the other voices, of her youth, her beauty, of her tragic, tragic love. Một vị thánh, và những du khách đến nhà nguyện được kể về nữ tu với giọng hát vượt trên tất cả các giọng khác, về tuổi trẻ, về đẹp và tình yêu bi thảm của cô ấy. There is a man in this town whose life is ruined. Có một người đàn ông trong thị trấn này đã mất cả cuộc đời. A big bee, a golden furry fellow, crept into a freesia, and the delicate flower leaned over, swung, shook. And when the bee flew away it fluttered still, as though it were laughing. Happy, careless flower. Một con ong to, vàng óng và lông lá, bò vào trong bông hoa lan freesiat, và bông hoa mong manh ấy nghiêng mình, đung đưa và rung rinh, và khi con ong bay đi, nó vẫn khẽ rung như thể đang cười. Ôi bông hoa vui vẻ, vô tư. Sister Angela looked at it and said, Now it is winter. Sir Angela nhìn nó và nói, bây giờ là mùa đông rồi. One night, lying in her icy cell, she hears a cry. Một đêm nọ, khi đang nằm trong căn phòng lạnh buốt của mình, cô nghe thấy một tiếng kêu. Some stray animal is out there in the garden, a kitten or a lamb, or, well, whatever little animal might be there. Có con vật đi lạc nào đó ngoài kia trong vườn, có thể là một chú mèo con hoặc một con cừu non, hoặc, bất kỳ con vật nhỏ nào có thể ở đó. Up rises the sleepless nun. Nữ tu không ngủ đứng dậy. All in white, shivering but fearless. She goes and brings it in. Mặc bộ đồ trắng, run rẩy nhưng không sợ hãi, cô đi ra và mang nó vào. But next morning, when the bell rings for matins, she is found tossing in high fever, in delirium, and she never recovers. Nhưng sáng hôm sau, khi chuông báo kinh sáng vang lên, người ta thấy cô quằn quại trong cơn sốt cao, mê sảng, và cô không bao giờ hồi phục. In 3 days all is over. 3 ngày sau, mọi thứ đã kết thúc. The service has been said in the chapel, and she is buried in the corner of the cemetery reserved for the nuns, where there are plain little crosses of wood. Lễ tang đã được cử hành trong nhà nguyện, và cô được chôn cất ở góc nghĩa trang dành cho các nữ tu, nơi có những cây thánh giá nhỏ bằng gỗ đơn giản. Rest in peace, Sister Angela. An nghỉ nhé, Sir Angela. Now it is evening. Bây giờ là buổi tối.
Two old people leaning on each other come slowly to the grave and kneel down sobbing. Our daughter, our only daughter. Hai người già dựa vào nhau từ từ đến mộ và quỳ xuống khóc nức nở. Con gái của chúng ta. Đứa con gái duy nhất của chúng ta. Now there comes another. He is all in black. He comes slowly. Bây giờ có một người khác đến. Anh ta mặc đồ đen từ đầu đến chân. Anh bước đi chậm rãi. But when he is there and lifts his black hat, Edna sees to her horror his hair is snow white. Nhưng khi anh đến và nhấc chiếc mũ đen lên, Edna kinh hoàng nhận ra tóc anh đã trắng như tuyết. Jimmy, too late, too late. Jimmy, quá muộn rồi, quá muộn rồi. The tears are running down his face. He is crying now. Too late, too late. Nước mắt lăn dài trên khuôn mặt anh đang khóc. Quá muộn rồi, quá muộn rồi. The wind shakes the leafless trees in the churchyard. Gió làm lay động những cây không lá trong nghĩa trang. He gives one awful bitter cry. Anh thốt lên một tiếng khóc đắng cay khủng khiếp. Edna's black book fell with a thud to the garden path. Cuốn sách đen của Edna rơi đánh thịch xuống lối đi trong vườn. She jumped up, her heart beating. Cô bật dậy, tim đập thình thịch. My darling, no, it's not too late. Anh yêu, không, vẫn chưa quá muộn. It's all been a mistake, a terrible dream. Tất cả chỉ là một sai lầm, một giấc mơ kinh hoàng. Oh, that white hair. How could she have done it? She has not done it. Ôi, mái tóc trắng ấy. Sao cô có thể làm thế? Cô đã không làm vậy. Oh, heavens. Oh, what happiness. Ôi, trời ơi. Ôi, hạnh phúc biết bao. She is free young, and nobody knows her secret. Cô tự do, trẻ trung, và không ai biết bí mật của cô. Everything is still possible for her and Jimmy. Mọi thứ vẫn còn có thể cho cô và Jimmy. The house they have planned may still be built. The little solemn boy with his hands behind his back, watching them plant the standard roses may still be born. Ngôi nhà mà họ đã dự định vẫn có thể được xây dựng. Cậu bé nghiêm nghị với đôi tay để sau lưng nhìn họ trồng những cây hồng có thể vẫn sẽ được sinh ra. His baby sister. Em gái của cậu ấy. But when Edna got as far as his baby sister, she stretched out her arms as though the little love came flying through the air to her, and gazing at the garden, at the white sprays on the tree, at those darling pigeons blue against the blue, and the convent with its narrow windows. She realized that now at last, for the first time in her life, she had never imagined any feeling like it before. She knew what it was to be in love. But in love. Nhưng khi Edna nghĩ đến em gái của cậu bé, cô dang rộng cánh tay như thể tình yêu nhỏ bé ấy đang bay qua không trung đến với cô, và nhìn ra khu vườn, những bông hoa trắng trên cây, những chú bồ câu đáng yêu màu xanh trên nền trời xanh, và tu viện với những ô cửa sổ hẹp, cô nhận ra rằng cuối cùng, lần đầu tiên trong đời, cô chưa bao giờ tưởng tượng được cảm xúc này trước đây, cô biết thế nào là tình yêu, nhưng đang yêu. The end. Thank you for listening. Please subscribe for more opportunities to listen to Vietnamese. Check out our playlist section for many other languages you can listen to. Remember, getting lots of passive listening in your target language whilst you wash dishes, work out or commute is a very easy way to skyrocket your language progress. Try it out for yourself. We hope we will spend more time with you again soon, enjoying languages and great stories together.